Bản thể của tôi là cửu u, nửa người nửa quỷ, tiếc là tôi chỉ có thói quen của quỷ mà không có năng lực của quỷ, vì vậy bị đám quỷ khinh ghét, trục xuất khỏi quỷ giới. Cứ như vậy, tôi lưu lạc nhân gian, may mắn thay lúc ấu thơ được sư phụ nhặt về, mới tránh khỏi số phận trích đói. Lúc sư phụ gặp tôi đang giành một khúc xương mục với một con chó hoang bên đường. Những thớ thịt trên khúc xương khiến tôi thèm nhỏ dãi, đôi mắt đói khát mấy ngày của tôi sáng rực, nhưng con chó giữ phía đối diện cũng không chịu thua. Chúng tôi đang căng thẳng đối đầu thì sư phụ xuất hiện. Con khỉ hoang nào thành tinh thế này? Tôi lúc đó đầu tóc rối bời, vàng khè, người quần áo lông to nhặt được, tay chân đen thui không nhìn ra màu da ban đầu. Bất cứ ai nhìn vào cũng không thể nhận ra, tôi thực chất là một bé gái. Cứ như vậy, tôi theo sư phụ về đạo quán, trở thành một đạo sĩ. Theo sư phụ học giáo lý, học pháp thuật. Sau này, tôi lại cùng sư phụ đi khắp bốn phương trời. Cách đây không lâu, sau khi Vân Du trở về, đạo quán ban đầu đã biến thành một khu du lịch. Chúng tôi là đạo sĩ chân chính đi vào lại còn phải mua vé. Sư phụ tức giận mắng lớn, quả thực làm đạo sĩ tức trích mà. Sau khi đuổi người đi, sư phụ kéo tay tôi, giọng nói chân thành, đồ đệ ngoan của ta, trần duyên của con vẫn chưa dứt, xuống núi đi. Vừa xuống núi, tôi đã nhận được một đơn hàng lớn. Tiểu sư điệt giới thiệu cho tôi một đại gia giàu sụ, mình mang đầy kim quang. Vừa nhìn thấy Kỷ Hoài Chi lần đầu tiên, tôi đã bị anh ta thu hút sâu sắc. Không gì khác, cái kim quang rực rỡ trên người anh ta thực sự quá chói mắt. Đồng thời, năng lực công đức này lại có một sức hút trích người đối với tôi, khiến tôi vừa muốn tránh xa, lại vừa theo bản năng muốn tiếp cận anh ta. Tôi không tự chủ được mà tiến sát lại gần anh ta, hít một hơi thật sâu mùi hương trên người anh ta. A, sảng khoái. Để tôi đoán xem, quý khách nhất định là đến để cầu sự nghiệp phải không? Quý khách năm nay sự nghiệp sẽ thành công, về mặt nhân duyên thì cũng sẽ hoa đào nở rộ. Anh ta khẽ ho một tiếng bên môi, nói, nhân duyên thì không vội. Người đàn ông trước mặt này, tôi thường thấy trên các bản tin. Anh ta là một ông trùm kinh doanh nổi tiếng ở kinh đô. Vận khí trên người mỗi người đều khác nhau, có những người quả thực là con cưng của trời, ví dụ như anh ta. Nửa đời đầu suôn sẻ, chưa ra trường đã tích lũy được tài sản ban đầu, lại gặp lúc chính sách hỗ trợ, chưa đến 30 tuổi đã lọt vào danh sách người giàu. Anh ta không chỉ sự nghiệp thành công, mà dung mạo cũng thuộc hàng nhất phẩm. Chỉ thấy anh ta mặc một bộ vest được cắt may vừa vặn, ngũ quan tuấn tú, đôi chân dài xếp chồng lên nhau trên sàn. Tôi muốn nhờ cô giúp sắp đặt phong thủy cho tòa nhà Tây Thành. Kỷ Hoài Chi ánh mắt hờ hững nói. Quan sát kỹ, đỉnh đầu, eo và tứ chi của anh ta đều bị quấn quanh bởi những làn khí đen mờ ảo. Khí đen quấn thân, từ từ ăn mòn vận khí của anh ta. Kỳ tiên sinh, mảnh đất đó đúng là một nơi tốt, chỉ là đã bị người khác động tay động chân. Anh ta có vẻ hơi ngạc nhiên, nói, sau khi công trình khởi công đã xảy ra không ít chuyện, trước thì có công nhân 44, sau thì có dư luận trên mạng, quả thực là chuyện gì cũng không thuận lợi. Tôi nâng chén trà lên, nhấp một ngụm. Đó không phải là vấn đề. Có người đã làm thuật cải mệnh trên người anh. Kỳ tiên sinh, hiện tại anh đang lo lắng không phải là mảnh đất đó, mà là tính mạng của anh. Ban đêm, tôi chuẩn bị sẵn kiếm gỗ đào và bùa chú, chỉ chờ trời tối. Đại sư, ở đây. Kỷ Hoài Chi nhìn thấy tôi từ xa đã vẫy tay gọi tôi. Phía trước là công trường xây dựng Tây Thành, nhìn từ xa có thể thấy những đám khí đen bao phủ trên không trung. Hừ, càng ngày càng thích giả thần giả quỷ. Có người trong đám đông nói nhỏ. Đúng vậy, không biết tháng này đã mời bao nhiêu thầy pháp rồi, có tác dụng gì đâu. Có người phụ họa theo. Tôi không bình luận gì về những giọng nói nghi ngờ đó, chính xác là nói lên một chút khoa học, đó là một điều tốt. Một người phụ nữ lại làm thầy pháp, nếu thực sự nhìn thấy quỷ thì chẳng phải sẽ sợ hãi kêu gào sao? Lời này vừa thốt ra, môi trường ồn ào xung quanh lập tức trở nên yên tĩnh. Sắc mặt của Kỷ Hoài Chi cũng có chút khó coi. Tôi quay lại nhìn đám đông, người đó còn muốn trốn vào đám người, nhưng trên mặt hắn lại lượn lờ một làn khí đen mờ ảo, đó là điềm báo sắp trích, khiến hắn nổi bật trong đám đông. Với quan niệm cứu một mạng người hơn xây 7 tòa tháp, tôi nói, ta khuyên ngươi một câu, làm nhiều việc bất nghĩa ắt tự mình chuốc lấy họa. Nếu muốn sống, 2 ngày này đừng ra khỏi nhà nữa. Ngươi nói linh tinh gì vậy? Đừng nghe cô ta. Cô ta là do ông chủ mời đến, tôi chỉ sợ cô lừa đảo. Người đó mặt đỏ bừng. Oan hồn trên người hắn đã hiện ra, xung quanh quấn quanh mấy chục linh hồn mèo, chó nhỏ và cả chim sẻ. Những con vật này toàn thân đều rách nát, đa số bị bỏng, bị thương do dao đâm, lột da, tất cả đều phải chịu tổn thương trước khi trích, bị hành hạ đến trích. Chúng dày đặc phủ khắp người đàn ông, từng chút một gặm nhấm linh hồn hắn. Hiện tại, linh hồn của người đàn ông đã bị gặm nhấm chỉ còn lại một cái đầu. Hắn bây giờ chỉ là một cái xác biết đi, không quá mấy ngày nữa sẽ trích bất đắc kỳ tử. Những con vật nhỏ này sau khi trích lẽ ra phải đi đầu thai lục đạo, bước vào kiếp sau. Nhưng vì phải chịu quá nhiều đau khổ khi còn sống, không cam lòng buông tha hắn, nên đã trở thành chấp niệm, vì vậy luôn đi theo hắn, không trích không thôi. Tôi nhìn thấy một con mèo sữa trong đám động vật nhỏ, nó bị thương rất nặng, nhưng lại cắn một cách rất hăng say. Trong lục đạo, kiếp súc sinh rất khó thoát, nhiều loài động vật đời đời kiếp kiếp đều không thể thoát khỏi kiếp súc sinh. Nhưng con mèo sữa này đã mở được linh căn, giác ngộ được linh trí. Nếu để nó tiếp tục lưu lại nhân gian, e rằng sẽ gây hại cho việc tu hành của nó. Nó vốn là người sắp trích, sau khi đầu thai rồi sẽ còn gặp lại đối tượng của mình. Đến lúc đó nó có thể ở hình thái khác nhau và gặp nhau, đi, nó rất nhớ con. Nó từ từ nâng cái đầu nhỏ lên, nháy mắt với tôi, sau đó biến mất trong nhân gian. Các con vật khác cũng theo đó rời đi. Cái con đàn bà này lại nói hưu nói vượn, đồ điên, lại còn giả thần giả quỷ. Nếu thực sự có quỷ,
Tại sao những kẻ ác đó không bị báo ứng nào? Ha ha ha. Hắn mở cái miệng đầy răng vàng, cười với những người xung quanh. Ồ, sao ngươi biết bọn họ không có báo ứng? Hay là ngươi đang tự chúc mừng bản thân? Vậy ta có thể nói cho ngươi biết, trên người ngươi có rất nhiều động vật đang bò đó. Không, có một con mèo sữa đang nói bên tai ngươi rằng nó rất đau. Ngươi nói linh tinh gì vậy? Hắn mặt mày hung dữ nhào tới tôi, vung thanh sắt trong tay lên đập xuống. Cẩn thận! Kỷ Hoài Chi chắn trước mặt tôi. Trong khoảnh khắc thanh sắt vung tới, tôi kéo Kỷ Hoài Chi ra. Tay kia của tôi nắm lấy thanh sắt hắn vung tới, dùng tay không bẻ gãy nó. Khi xuống núi sư phụ có nói, nếu pháp thuật không giải quyết được thì dùng vật lý siêu độ. Lúc người đàn ông đó bị vệ sĩ áp giải đi, trên mặt vẫn tràn đầy kinh hãi và không thể tin được. Giải quyết xong mọi việc, tôi quay đầu nhìn Kỷ Hoài Chi. Anh ta chắp tay với tôi, nói: Lam đại sư quả nhiên lợi hại. Giải quyết xong chuyện vặt, nhìn khí đen cuồn cuộn trên không trung phía trước, tâm trạng tôi có chút nặng nề. Tôi giơ tay chỉ vào tòa nhà, vốn là một vùng đất phong thủy tốt, nhưng có người đã chôn 6 thi thể hung ác dưới lòng đất. Kỳ tiên sinh, 6 thi thể hung ác này lần lượt ứng với vị trí đầu, tứ chi và thân của anh. Trước khi trích, họ đều chịu sự hành hạ phi nhân tính, oán khí cực nặng. Vì vậy mới tạo thành đại hung chi trận này. Trận hung ác này sẽ từng chút một xâm chiếm vận khí quanh thân anh, thay đổi vận mệnh của anh, cho đến khi kim quang tan vỡ. Đến lúc đó, anh sẽ bị những con quỷ dữ này quấn thân cho đến trích. Tôi chỉ vào nơi trước mắt, đào lên. Những người Kỷ Hoài Chi mang theo nhanh chóng dọn dẹp nơi này. Sau đó, mấy chiếc máy xúc cùng nhau làm việc, mặt đất bằng phẳng ban đầu xuất hiện một cái hố lớn. Mùi hôi thối kinh khủng xộc vào mũi của mỗi người. Chỉ thấy trước mắt xuất hiện 6 thi thể đã thối rữa nghiêm trọng, trên đó bò đầy giỏi và ruồi. Một số người thậm chí đã nôn mửa tại chỗ. Chỉ thấy ở giữa 6 thi thể này có đặt một hình nộ, trên hình nộ mặc một chiếc áo sơ mi của Kỷ Hoài Chi, trong túi áo lộ ra mấy sợi tóc đen. Tôi lấy kiếm gỗ đào và bùa chú đã chuẩn bị sẵn ra, dùng kiếm gỗ đào rạch tay, vẽ một trận pháp trên khoảng đất trống trước mặt. Người bày trận có chút kiến thức, nhưng trận pháp âm hiểm sẽ tiêu hao rất lớn đối với người thi pháp, đa số là hao tổn dương thọ để đối phó. Để tránh có mạng kiếm tiền mà không có mạng tiêu tiền, họ thường để lại một đường lui. Đối với người mang đại vận khí như Kỷ Hoài Chi, sơ hở mà người thi pháp để lại càng lớn. Mọi việc kết thúc, sợi chỉ đen quấn quanh người Kỷ Hoài Chi cũng tan biến. Tôi nằm trong căn biệt thự sang trọng vừa thuê, vui vẻ đếm số tiền Kỷ Hoài Chi đã chuyển đến. Mấy ngày tiếp xúc với anh ta, tắm mình trong kim quang quanh người anh ta, khiến tôi cảm thấy vô cùng thoải mái. Trong đầu tôi vẫn đang suy tính làm thế nào để tiếp xúc với anh ta nhiều hơn. Đinh linh linh, điện thoại đến hiển thị Kỷ Hoài Chi. Alo, Lam đại sư xin chào. Tôi là Kỷ Hoài Chi, có thể mời cô đến đồn cảnh sát khu Hà Điện một chuyến được không? Cảnh sát có một số vấn đề muốn hỏi cô. Chào cô, xin hỏi cô là Lam Nhân tiểu thư phải không? Trong phòng thẩm vấn, một cảnh sát mặt chữ điền hỏi. Là tôi. Được, tiếp theo chúng tôi sẽ hỏi cô theo thông lệ, cô hãy trả lời thành thật. Làm thế nào cô biết dưới tòa nhà Tây Thành có 6 thi thể, cô có liên hệ gì với họ khi còn sống, và cái chết của họ có liên quan gì đến cô? Tôi trả lời trôi chảy, tôi và họ không quen biết nhau, cũng không có liên hệ gì, và cái chết của họ cũng không liên quan gì đến tôi. Còn về việc làm thế nào tôi biết dưới đất có thi thể, đó là do tôi tính ra. Thân phận của tôi là một đạo sĩ. 20 năm trước tôi luôn sống ở Thanh Vân Quán, mới xuống núi cách đây không lâu, ngày thứ 2 xuống núi đã nhận được công việc của Kỷ Hoài Chi. Được rồi, buổi hỏi chuyện hôm nay kết thúc tại đây. Sau này nếu vụ án có tiến triển, mong Lam tiểu thư có thể hợp tác với chúng tôi. Viên cảnh sát đứng dậy, bắt tay tôi. Đây không phải là một vụ án bình thường, sau đó sẽ được chuyển giao cho cục quản lý sự kiện linh dị do nhà nước thành lập xử lý. Sau khi viên cảnh sát hỏi thăm theo thông lệ, anh ta cho tôi rời đi. Vừa bước ra khỏi cổng cục cảnh sát, Kỷ Hoài Chi đã đợi tôi ở cổng. Nhìn thấy tôi, anh ta nhanh chóng bước về phía tôi. Lam đại sư, rất xin lỗi vì lại phiền cô vì chuyện của tôi. Đại sư, tôi đã thực sự thấy được bản lĩnh của cô rồi. Mấy ngày trước, người đàn ông ở công trường chúng tôi đi trên đường phố, bị một con chim vô duyên vô cớ rơi từ trên trời xuống đập trích. Cô có thể giúp tôi xem một quẻ nữa không, hoặc cô tặng tôi một lá bùa hộ mệnh. Tôi liếc nhìn anh ta, quẻ của tôi rất đắt. Giá cả không thành vấn đề, cứ tùy ý ra giá. Kỳ tiên sinh có thể chuyển đến một nơi gần núi, gần nước trong vài tháng tới để giúp anh xua đi vận rủi, thay đổi từ trường. Sáng hôm sau, tôi vừa mở cửa ra đã thấy Kỷ Hoài Chi vừa chạy bộ buổi sáng về. Bốn mắt nhìn nhau, ôi, Lam tiểu thư, cô ở đây sao? Tôi ở ngay cạnh nhà cô. Thật là trùng hợp. Ha ha, đúng vậy. Tầng này chỉ có 2 căn hộ, quả thực là trùng hợp. Tôi đã chuyển đến đây sáng nay rồi. Tòa nhà này cũng thuộc tài sản của tập đoàn Kỳ Thị, phong thủy cực tốt, vừa phù hợp với tiêu chuẩn nhà ở của Kỷ Hoài Chi, lại là một nơi gần núi gần nước. Sở dĩ tôi thiết kế cho anh ta ở ngay cạnh tôi là vì tôi thực sự không thể kiềm chế được sự thôi thúc muốn ăn uống nữa. Anh ta cầm chiếc khăn vắt trên cổ, lau mồ hôi trên trán. Mấy sợi tóc mái trên trán anh ta theo động tác mà bay lên, lộ ra cái trán sạch sẽ. Anh ta lông mày thanh tú, lúc này đang cúi đầu, trông không có vẻ gì là hung hăng. Nói anh ta là trai trẻ chắc cũng có người tin. Một mùi hương thanh mát xộc vào mũi tôi, mang theo cảm giác đói khát mà tôi vẫn luôn cố gắng kìm nén. Thực sự không chịu nổi, tôi nhăn mũi lại, hít mạnh một hơi trên người Kỷ Hoài Chi. Kỷ Hoài Chi bị hành động của tôi làm cho sợ hãi lùi lại một bước. Anh ta nâng cánh tay lên người nách mình. Tôi đi tắm đây. Anh ta bỏ lại câu này, rồi vội vàng chạy về phòng. Chỉ còn lại tôi ở lại nơi đó âm thầm nghiến răng. Cảm giác này,
giống như một người lữ hành khô khát sắp trích trong sa mạc, khó khăn lắm mới nhìn thấy một ốc đảo, dù trước mặt là thuốc độc, tôi cũng cam tâm tình nguyện. Ngày nào cũng có một miếng thịt mỡ ngon lành treo trước mắt, con quỷ nào mà chịu nổi. Về đêm, tôi nằm trên giường, hồi tưởng lại mùi hương của Kỷ Hoài Chi để chuẩn bị ngủ. Ầm ầm ầm. Lam tiểu thư, cứu mạng. Tiếng Kỷ Hoài Chi gõ cửa truyền đến. Giọng nói có vẻ hơi chói tai, giống như cố ý hạ giọng giả làm giọng người. Ầm ầm ầm. Tiếng gõ cửa càng lúc càng dồn dập. Tôi trở mình xuống giường, nhìn qua mắt mèo. Ánh trăng xuyên qua cửa sổ hành lang. Nhờ ánh trăng, hành lang tối om bên ngoài không một bóng người. Nhưng tiếng gõ cửa vẫn không ngừng vang lên. Đinh linh linh. Tiếng chuông điện thoại vang lên, trong đêm tĩnh mịch trở nên đặc biệt chói tai. Tôi giơ tay nghe điện thoại, giọng Kỷ Hoài Chi truyền đến từ đầu dây bên kia. Giọng nói mờ ảo, giống như bị cách bởi một lớp kính. Lam tiểu thư, tôi bị trói ở góc hành lang, cô mau đến cứu tôi đi. Tôi không bình luận gì, khách sạn này là khách sạn 5 sao, làm sao kẻ bắt cóc có thể vào được. Đáp lại tôi chỉ có tiếng gió vù vù. Một lúc lâu sau, giọng nói bên kia điện thoại lại vang lên, mau đến cứu tôi, mau đến cứu tôi cúp điện thoại. Dạ cũng không giống, lại còn muốn thách thức sự kiên nhẫn của tôi. Mở cửa phòng, giây phút tôi bước ra khỏi cửa, hành lang lại trở lại yên tĩnh. Ánh trăng trắng xóa chiếu lên cửa phòng Kỷ Hoài Chi, có vẻ hơi bất thường. Kỷ Hoài Chi, anh có ở đó không? Tôi gõ cửa phòng anh ta. Không ai trả lời. Tôi giơ kiếm gỗ đào lên, bổ mạnh vào khóa cửa. Ổ khóa bị chẻ đôi, phát ra tiếng kéo kẹt rồi từ từ mở ra theo gió. Tôi bước vào phòng ngủ bên trong, chỉ thấy Kỷ Hoài Chi đang ngồi ở góc giường, tay nắm chặt lá bùa vàng mà tôi đã tặng anh ta. Thấy tôi bước vào, anh ta giơ lá bùa vàng lên, hét lớn vào tôi, mau cút ra ngoài. Thấy anh ta sợ hãi như vậy, tôi nảy ra ý định trêu chọc. Tôi không muốn ra ngoài, anh đến chơi với tôi có được không? Tôi chống tay xuống đất bò ngược về phía trước, trông chẳng khác gì một nữ quỷ điên loạn. Đợi tôi bò đến gần, thấy anh ta sợ hãi đến mức hai mắt vô hồn, vẻ mặt đờ đẫn, tâm trạng tôi rất tốt. Tôi đưa tay ra vẫy vẫy trước mặt anh ta, Kỷ tiên sinh, anh không sao chứ? Anh ta từ từ nuốt nước bọt, cô là người hay là quỷ? Tôi là người, chỉ là trên trần nhà anh có một con quỷ. Tôi chỉ vào đèn treo chéo trên đầu anh ta. Bên trên treo một nữ quỷ lưỡi dài, nước dãi của nó đang nhỏ tong tong xuống sàn nhà. Anh ta có vẻ không muốn tin. Vừa rồi có một thứ mặc vest gõ cửa ngoài liên tục, còn gọi điện thoại cho tôi. Làm sao tôi biết cô chính là Lam tiểu thư? Tôi cắn rách đầu ngón tay, bôi si rô tươi lên mí mắt anh ta, bây giờ anh nhìn rõ tôi chưa? Anh ta nhìn thấy con quỷ lưỡi dài trên trần nhà, sắc mặt lập tức trở nên kinh hoàng, tay nắm chặt tay áo tôi không buông. Tôi vỗ vai anh ta, đừng sợ, có tôi ở đây. Con quỷ đó lượn lờ bên ngoài chúng tôi, không dám tiến lên. Nhưng nó lại không thể cưỡng lại được sự hấp dẫn của công đức trên người Kỷ Hoài Chi, vì vậy cứ lởn vởn bên cạnh anh ta không chịu rời đi. Tôi thấy tu vi của nó còn nông cạn, hẳn là một con quỷ mới. Những con quỷ lớn bình thường nhìn thấy hai chúng tôi đều tránh xa, nhưng nó lại háo hức tiến lên. Thấy nó nuốt nước bọt, giống như không thể kiểm soát được sự thèm ăn, nó há cái miệng to như chậu máu nhào về phía Kỷ Hoài Chi. A, Lam cô nương cứu tôi! Tôi giơ tay dán lá bùa vàng trên tay lên người Kỷ Hoài Chi. Con nữ quỷ nhìn thấy lá bùa vàng, lập tức co rụt lại trên đèn treo. Lam tiểu thư, lá bùa này của cô có tác dụng như vậy sao? Tôi mua thêm mấy tấm bùa tương tự được không? Anh ta nhìn lá bùa trên cánh tay, như thể nhìn thấy bảo vật. Loại bùa này chỉ có thể khiến tiểu quỷ cảm thấy ghê tởm, không có nhiều sát thương. Ghê tởm? Đúng vậy, giống như con người nhìn thấy phân vậy. Công đức trên người anh thu hút nó, vì vậy nó muốn ăn anh. Bây giờ có lá bùa này, anh không cần lo lắng nữa. Được rồi, giờ thì anh ngủ yên đi, tôi về ngủ đây. Thấy tôi định đi, anh ta nắm chặt tay tôi, Lam cô nương, tôi ngủ lại chỗ cô một đêm nhé, nếu không tôi ở đây cũng không ngủ được. Anh yên tâm, tôi chắc chắn sẽ không làm phiền cô. Tôi sẽ trả tiền phòng, không ở miễn phí đâu. Kỷ Hoài Chi liên tục đảm bảo với tôi, trông như một chú thỏ trắng nhỏ. Đã muốn đến rồi, vậy thì đến đi. Ăn anh xong, tôi sẽ không chịu trách nhiệm đâu. Vậy được, anh đi theo tôi đi. Đôi mắt hoa đào của anh ta lập tức tràn đầy ý cười, hai mắt cong cong như vầng trăng khuyết. Tôi nuốt nước bọt. Cười gì mà cười. Tôi đưa anh ta đến phòng ngủ phụ của tôi. Tối nay quá mệt mỏi. Rất nhanh tôi đã chìm vào giấc ngủ. Trong mơ, mấy con tiểu quỷ theo mùi hương bay vào ngoài cửa sổ. Tôi xoa tay, tiểu quỷ to gan, dám đến giành đồ ăn với bà đây. Giơ tay siêu độ mấy con tiểu quỷ, phiền phức quá, làm phiền bà đây ăn cơm. Đánh bay tiểu quỷ xong, tôi tâm trạng rất tốt, quay đầu nhìn Kỷ Hoài Chi đang tắm rửa sạch sẽ nằm trên bàn ăn. Tôi nhìn kỹ, miếng thịt ở cổ ngon quá, cắn một cái đi. À, món ngon nhân gian. Bên tai lại vang lên tiếng kêu như heo bị chọc tiết, vô cùng thê thảm. Mở mắt ra, chỉ thấy Kỷ Hoài Chi nằm nghiêng ngửa trên người tôi. Tôi dùng tay ôm chặt anh ta vào lòng, tiện cho tôi cắn cổ anh ta và nghiền ngẫm. Gì, hình như đã dì si rô rồi. Trong phòng toàn là mùi hương của anh ta, ngửi đến mức tôi có chút mơ màng. Tôi cúi đầu nhìn những giọt si rô rỉ ra từ chiếc cổ dài thanh tú của anh ta. Cảm giác đói khát đó lại ập đến, dạ dày như bị ai đó nắm chặt, có chút đau. Bản năng thúc đẩy tôi thè lưỡi ra, liếm sạch từng chút một, hoàn toàn không đủ. Trạng thái hiện tại của tôi giống như một người lữ hành sắp trích vì khô khát trong sa mạc, khó khăn lắm mới thấy được một ốc đảo, dù trước mặt là thuốc độc, tôi cũng cam tâm tình nguyện. Chiếc răng nanh trong miệng chuyển sang trạng thái thứ hai, mọc ra gai nhọn,
đâm vào chiếc cổ trắng như tuyết của chú cừu non. Chú cừu non đáng thương chỉ có thể be be kêu, nhưng kết quả lại đổi lấy sự chiếm đoạt càng thêm vô độ của kẻ xấu. Anh ta đau đớn giãy giụa, trong lúc hoảng loạn, lá bùa tôi dán cho anh ta đêm qua đã rơi ra. Oẹ! Tôi vội vàng buông miệng, quay đầu sang một bên để bình tĩnh lại. Trời ơi, cứ như là ăn phải phân vậy. Chờ tôi hoàn toàn bình tĩnh lại, cảm nhận được sức nặng trên người. Tại sao anh ta vẫn chưa dậy, không phải bị tôi hút choáng rồi chứ? Tôi đưa tay đẩy anh ta, Kỷ Hoài Chi. Một lúc sau, nghe thấy anh ta lên tiếng, tôi mới yên tâm. Không chết thì đứng dậy đi. Tôi đạp anh ta một cái xuống giường. Anh ta nằm trên sàn một lúc, mới lúng túng đứng dậy. Tôi nhìn qua, anh ta dùng hai tay kéo vạt áo, dái tai hơi đỏ, hai mắt ngấn lệ, trên cổ còn có ánh sáng lấp lánh của nước. Không dám nhìn. Tôi chột dạ quay đầu đi, khụ, sao anh vào phòng tôi mà không gây tiếng động gì? Anh ta mở miệng, giọng nói có chút khàn khàn, tôi vốn định mang bữa sáng cho cô, nhưng nghe thấy cô mắng người trong phòng, tôi sợ cô gặp nguy hiểm nên đã đi vào. Tôi cãi lại, anh thấy tôi như thế này thì có thể gặp nguy hiểm sao? Lúc này thì đến lượt anh ta vẻ mặt có chút không tự nhiên. Hình như lại nghĩ đến điều gì, anh ta lại thẳng lưng lên. Vậy thì cho tôi hỏi, cô cắn cổ tôi làm gì? Cô là chó à? Không chỉ cắn tôi, còn liếm tôi nữa. Giọng nói anh ta nhỏ như tiếng muỗi, lại quay mặt đi chỗ khác. Biết mình đối lý, tôi đành phải xin lỗi, sau đó mời anh ta ra khỏi phòng. Đêm đó, tôi gặp một cơn ác mộng. Anh thích em. Là một giọng nam dễ nghe đang gọi tôi. Điều này khiến tôi sợ hãi không hề nhẹ. Trước đây có một vị hòa thượng mang 4 đồ đệ, kết quả ra ngoài gặp phụ nữ, phải mất rất nhiều công sức mới thoát thân được toàn thây, huống chi là tôi. Thế là, tôi quay người bỏ chạy, nhưng bị người đó giữ chặt. Tôi hét lớn, kẻ nào dám đùa giỡn với bà cô mày? Tôi cố gắng ngẩng đầu, muốn nhìn rõ mặt anh ta. Sương mù tan đi, khuôn mặt anh ta hiện ra trước mắt tôi, khiến tôi giật mình. Người này mang khuôn mặt của Kỷ Hoài Chi, nói với tôi, lấy anh đi. Tôi đẩy anh ta ra xa, tôi không thích anh, sao tôi có thể lấy anh? Anh ta nghiêng đầu, em không thích anh, sao lại mơ thấy anh? Nói đùa, nói bậy, ai lại thích một chú cừu non và một chú heo con chứ? Sao tôi có thể thích đồ ăn được? Em thích anh, em thích anh, em thích anh. Âm thanh như ma âm quán tai, cứ quanh quẩn bên tai tôi. Tôi hét lớn vào khoảng không, đừng theo tôi nữa. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi bỗng giật mình tỉnh dậy, mồ hôi lạnh làm ướt đẫm quần áo tôi, ẩm ướt, rất khó chịu. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, bầu trời lờ mờ sáng, ánh sáng chiều đỏ rực chiếu vào trong phòng. Hồi tưởng lại những chuyện xảy ra gần đây, tôi cảm thấy mọi chuyện dường như đã mất kiểm soát. Tôi quyết định rời xa Kỷ Hoài Chi một thời gian, đi chơi một chút, thư giãn tâm trạng, tránh việc đêm nào cũng mơ thấy khuôn mặt của Kỷ Hoài Chi. Đến sân bay, đặt chuyến bay sớm nhất. Tin nhắn từ Kỷ Hoài Chi hiện lên trên điện thoại, đừng đi sân bay thành PH, chữ mới đánh được một nửa, phía sau không có nội dung gì. Vừa định chạy ra ngoài, nhưng vẫn chậm một bước, giây tiếp theo, tất cả mọi người xung quanh đều biến mất. Nơi ồn ào ban đầu trở nên vô cùng tĩnh lặng. Khu vực hiện đại hóa trước mắt đã biến thành một sân vườn cổ kính, trong sân trồng 2 cây hòe lớn, phía trước cây hòe có một cái ao. Trong ao có mấy con cá đen đang bơi lờ đờ. Trong sân là 2 căn nhà ngói rách nát, tay nắm cửa phủ một lớp bụi. Tin nhắn của Kỷ Hoài Chi cho thấy anh ta rất có thể đã gặp nguy hiểm, có thể cách ly người sống, kéo người vào lãnh địa của nó. Kẻ ra tay lần này thực sự không đơn giản. Xoẹt, âm thanh xé toạc không khí vang lên sau tai, tôi vội vàng né sang một bên. Một thanh kiếm gỗ cắm vào cây cột trước mặt tôi. Nhìn kỹ, trên đầu mũi kiếm có cắm một tờ giấy. Tôi bước đến, rút kiếm xuống, lấy tờ giấy bên trong ra. Là thư cầu cứu do Kỷ Hoài Chi viết, Lam cô nương, tôi bị người ta bắt vào một căn phòng rách nát, cô mau đến cứu tôi, tiền thưởng không thành vấn đề. Vừa nãy anh ta còn nhắn tin bảo tôi mau đi, bây giờ lại nhắn tin cầu cứu tôi. Chẳng qua là thứ đó muốn thu hút tôi vào 2 căn nhà tranh đó để xem xét. Tôi quan sát kỹ bố cục của sân, 2 căn nhà tranh này nên là một sinh môn, một tử môn. Nó sẽ giấu Kỷ Hoài Chi ở đâu? Kể từ khi tôi bước vào mảnh đất quỷ dị này, tôi đã không thể ngửi thấy mùi hương trên người Kỷ Hoài Chi. Tôi không thể dựa vào mùi hương để phán đoán vị trí của anh ta nữa. Điều này khiến tôi có chút bồn chồn, sự bạo động bị đè nén trong cơ thể có chút không thể kiểm soát. Tôi nhịn cơn bực bội trong lòng, quan sát kỹ lưỡng. Đồ đệ, vi sư phạt con chép những trận pháp này 100 lần. Sư phụ, nhiều như vậy, phải chép đến bao giờ ạ? Trong đầu tôi hồi tưởng lại cảnh sư phụ phạt tôi chép trận pháp. Bất kỳ trận pháp nào cũng có sơ hở của nó. Đột nhiên, tôi lóe lên một linh cảm. Nhớ lại bố cục vừa thấy lúc đi vào, cây hòe, cái ao và cá bơi. Tôi lại chạy ra sân trước quan sát kỹ. Vài phút sau, tôi phát hiện vị trí cá bơi đều là cố định. Vị trí của chúng thay đổi 5 phút một lần, có nghĩa là trận pháp thay đổi 5 phút một lần. Trong ao có mấy con cá nhỏ, luôn xoay quanh con cá lớn. Khoảnh khắc đó, con cá lớn chỉ vào cây hòe bên trái, vậy nhà tranh bên trái là tử môn, bên phải là sinh môn. 5 phút sau, con cá lớn chỉ vào cây hòe bên phải, có nghĩa là bên phải là tử môn, bên trái là sinh môn. Nhân lúc trận pháp vừa thay đổi, tôi xông vào căn nhà tranh bên trái, một cước đạp đổ khóa cửa. Chỉ thấy Kỷ Hoài Chi đang nằm thẳng đơ trên sàn nhà, không biết sống chết. "Này!" Tôi gọi anh ta, đưa tay thăm dò xem anh ta còn thở không. "Nha đầu, chạy đi đâu?" Chờ tôi chạy đến cửa, một đạo sĩ râu trắng mặc áo đạo đã xuất hiện bên ngoài. Xem ra hắn chính là chủ nhân của mảnh đất quỷ dị này.
Nha đầu con tu vi còn non nớt. Tiếc rằng hôm nay gặp phải ta, nhất định khiến ngươi có mạng đến mà không có mạng về. Người kia ra giá bao nhiêu? Có nhiều tiền hơn Kỷ Hoài Chi không? Tôi cười lạnh. Hừ, bớt dở giọng chân chu, đây không phải chuyện tiền bạc. Hôm nay hãy để mạng của các ngươi lại đây. Hắn vung cây phất trần trong tay, trước mặt hắn xuất hiện 3 con tiểu quỷ. Tôi lách người né tránh đòn tấn công của một con tiểu quỷ, ngươi là một đạo sĩ, lại cấu kết với quỷ quái, làm hỗ trợ ác nhân, cực kỳ tổn hại âm đức. Trên người ta đã mang vô số nhân quả tội nghiệt, đã không thể trả hết. Bây giờ có thể còn có chút tác dụng, còn về việc trích rồi sẽ xuống tầng địa ngục thứ mấy, ta không quan tâm. Hắn tiếp tục chỉ huy tiểu quỷ phía sau tấn công. Mấy con quỷ này có lẽ đã bị đạo sĩ này áp bức lâu ngày, tấn công lên đều là kiểu đánh không cần mạng. Chắc là muốn sớm hồn phi phách tán để đỡ phiền lòng. Chúng cùng nhau xé xác, nhất thời khiến tôi có chút trở tay không kịp. Đột nhiên, một con tiểu quỷ từ phía sau thừa lúc tôi không đề phòng tấn công. Lập tức si-rô tươi phun ra. Đạo sĩ râu trắng thừa cơ dán bùa thất hồn lên người tôi. Tôi nằm trên đất, cảm nhận được si-rô tươi trào ra từ lưng và cảm giác đau đớn khi tiểu quỷ cắn xé thịt ra, nhưng không thể nhúc nhích dù chỉ một ly. Nhìn Kỷ Hoài Chi đang nằm im một bên, tôi nghĩ hôm nay hai chúng tôi có lẽ đều phải bỏ mạng ở đây. Chúng ta đều sắp trích rồi, anh cứ để tôi ăn một bữa no nê đi. Không nói gì, tôi coi như anh đồng ý rồi. Miệng tôi cắn Kỷ Hoài Chi, nước mắt lại kích động không ngừng chảy. Trời ơi, trích trước tôi cũng phải ăn một bữa no nê, cuối cùng không cần làm quỷ trích đói nữa. Cảm giác hấp thụ được dinh dưỡng khiến tôi có chút lâng lâng, đầu óc cũng có chút không tỉnh táo. Trong mơ hồ hình như nghe thấy một tiếng thở dài, sau đó, một thứ mềm mại phủ lên môi tôi, cướp đi hơi thở của tôi. Mở mắt ra lần nữa, tôi và Kỷ Hoài Chi cùng nằm trên giường bệnh của bệnh viện. Chiếc tivi treo tường đang phát bản tin, ngày 8 tháng 7, sự kiện thú dữ tấn công người xảy ra tại sân bay thành phố. Một người trích và 2 người bị thương, tin tức liên quan tiếp theo xin tiếp tục chú ý đến Lạc Thiên News. Bình luận phía dưới, sân bay thủ đô mà lại có thú dữ làm sao vào được? Bản đời thực của gấu ra mắt sao? Đừng có quá đáng chứ, tắt điện thoại, hoạt động gần cốt. Cốc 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 tiếng gõ cửa vang lên. Mời vào. Người đến là viên cảnh sát mặt chữ Điền tôi đã gặp trước đó, phía sau anh ta đi theo một vị đạo sĩ với phong thái tiên phong đạo cốt. Tôi vội vàng tiến lên, "Chào anh." Viên cảnh sát mặt chữ Điền bắt tay tôi, "Chào cô, Lam tiểu thư, rất xin lỗi vì giờ này còn làm phiền cô. Sự kiện lần này đã lan truyền trên mạng xã hội, có không ít người đang đoán mò, chúng tôi mới phải đến làm phiền cô vào lúc này, mong cô có thể hợp tác." Đương nhiên là được. Vị này là Triệu tiên sinh của cục quản lý sự kiện linh dị, tiếp theo sẽ do anh ấy hỏi cô. Người đàn ông bên cạnh anh ta mỉm cười với tôi, "Tiểu Âm, anh là đại sư huynh của em đây." Tôi thực sự không có ấn tượng gì với vị sư huynh này. Lúc tôi được nhặt về quán, đại sư huynh đã ra ngoài bôn ba giang hồ rồi. Cũng chỉ thỉnh thoảng nghe sư phụ nói, tôi có một người đại sư huynh đang làm việc trong cơ quan nhà nước. Tôi thực sự đã quên những chuyện xảy ra sau khi bất tỉnh. Chắc là sau khi tôi bất tỉnh đã tiến vào trạng thái thứ hai, phá hủy được lãnh địa quỷ. Làm như vậy sẽ khiến tôi mất kiểm soát, sẽ mang lại nguy hiểm cho người khác. Sờ vào vết thương trên vai, chỗ đó còn hơi đau nhức. Hồi tưởng lại ký ức trước khi bất tỉnh, tôi nhìn Kỷ Hoài Chi đang nằm trên giường bệnh chưa tỉnh lại, từ từ chạm vào môi anh ta. Nhưng tôi không muốn buông thả dục vọng, bởi vì một khi cánh cửa này được mở ra, sẽ không bao giờ đóng lại được nữa. Dễ sờ lắm sao? Tôi đang định rút tay về, người vẫn luôn hôn mê trên giường từ từ mở mắt ra. Anh ta nắm lấy tay tôi, đặt lại lên miệng anh ta. Cảm nhận được ánh mắt nóng bỏng của anh ta, tôi vô thức né tránh ánh mắt. Trái tim đập điên cuồng không kiểm soát, không phân biệt được là phản ứng cơ thể hay phản ứng tâm lý. Răng nanh lặng lẽ nhô ra, tôi dùng lưỡi cố gắng ấn xuống. Không có tác dụng, không ấn xuống được. Em còn đói không? Còn muốn uống si anh không? Nước bọt không tự chủ được tiết ra, tôi nuốt nước bọt. Anh không sợ em sao? Anh ta cười khẽ, sợ gì chứ? Anh thấy rất ngầu mà. Giống như người nghiện vậy, một phát là yết sạch tất cả kẻ xấu. Ví von này có chút mới lạ, đây là lần đầu tiên tôi nghe thấy. Anh ta nghiêng đầu, ngoan ngoãn lộ ra chiếc cổ trắng nõn. Anh không sợ em ăn thịt anh sao? Vậy em có ăn thịt anh không? Anh ta cong môi cười. Trời ơi, tôi chắc chắn là đã thích anh ta rồi. Tôi nắm lấy tay anh ta, cắn nhẹ một cái vào ngón tay anh ta. Chép chép miệng, nếm thử mùi vị là được rồi. Anh ta cười khẽ một tiếng, kéo tôi vào người anh ta. Đại sư huynh cứ cách 2 ngày lại đến thăm tôi một lần, bên anh đã điều tra rõ về đạo sĩ râu trắng đó rồi. Hắn ta làm việc cho ông chủ của tập đoàn Chấn Nghiệp. Kỷ Hoài Chi lộ ra vẻ mặt bừng tỉnh, họ là ông trùm bất động sản ở kinh đô. Vì tôi nhanh hơn họ một bước mua được mảnh đất đó, nên họ mới ôm hận trong lòng, chủ yếu là do tôi gây ra những chuyện này. Anh ta vô cùng áy náy, nắm tay tôi, Âm, xin lỗi em. Là anh đã mang đến họa sát thân cho em. Ở bên anh, em cứ bị thương mãi. Tôi xua tay, không để ý. Trong lòng tôi lại đang chế nhạo anh chàng thỏ trắng nhỏ này, bị người ta bán còn giúp người ta đếm tiền. Rốt cuộc là tôi chủ động tiếp cận anh ta. Sau lần gặp mặt đầu tiên, đều là tôi cố ý sắp đặt để gặp anh ta. Khụ khụ, sư muội. Đại sư huynh nhắc nhở ở bên cạnh. Sư phụ hỏi em khi nào thì về thăm người. Chọn ngày không bằng gặp ngay, hôm nay đi đi. Cũng được, sư phụ nhớ em lắm. Anh ta đứng dậy, chuẩn bị thu dọn đồ đạc cho tôi. Em, Lam Nhân, em đi thật sao? Kỷ Hoài Chi yên lặng ngồi trên giường, như thể bị bỏ rơi, vẻ mặt có chút bối rối. Anh biết chúng ta không thể ở bên nhau lâu dài, nhưng em có thể ở lại thêm vài ngày,
để anh nói lời tạm biệt với em không?" Môi anh ta mím chặt, hốc mắt hơi đỏ. Tôi và sư huynh nhìn nhau cười. Tôi lau khóe mắt anh ta, "Anh đang nghĩ gì vậy? Anh không muốn cùng tôi về sao?" "Sư phụ nuôi tôi từ nhỏ, đối với tôi như nửa người cha. Anh không tính đi cùng tôi về thăm người sao?" Một lúc lâu sau, anh ta mới bừng tỉnh, ngồi ở đó, vừa khóc vừa cười. Sau đó, tôi và anh ta đi khắp mọi miền của Tổ quốc. Bất cứ khi nào gặp phải tà ma quấy phá, tôi vẫn sẽ làm công việc cũ của mình là trừ ma vệ đạo, bảo vệ vạn nhà. Cuộc hành trình của tôi là biển sao và đại dương.